được lá rừng, đố ai đếm được mấy tầng trời cao, đố ai đếm được vì sao, đố ai đếm được công lao Bác Hồ. Đó là những câu hát trong bài hát Như Sao Sáng Ngời của tác giả Trương Quang Lục sẽ được nối tiếp chương trình văn nghệ ngày hôm nay. Xin mời quý vị đại biểu, quý vị khách quý, quý thầy cô cùng toàn thể các bạn học sinh nghe qua. Chúng ta trước khi mà các bạn hát, chúng ta cho các bạn một tràng pháo tay thật là lớn cái nào. Chúng ta chuẩn bị nha. Bác ơi, tim bác mênh mông quá, ôm cả non sông mọi kiếp người.